Hello nè, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn nâng cấp SSD cho laptop. Cái này là X45C. Cái này thì nó đang sử dụng ổ cứng 500GB. Cài sẵn Win 10. Khách muốn mua cái ổ Weston mới 240GB. Nêu chính hãng nha các bạn, FPT. Trước khi thao tác với linh kiện của bất kỳ cái laptop này, mình tháo nó ra nha. Đây, nó bị Asus X45C này nè các bạn, cái khung của nó có cái chỗ kéo cho mình để mình rút cái ổ cứng ra. Các bạn tuyệt đối không đè ở đây ha. Nếu mà ổ cứng mình còn đang hoạt động tốt, bên đây mình đè mình kéo nhiều khi nó hư cơ chỗ này. Nhưng mà nó cứng quá thì mình dùng tay mình đẩy nhẹ hai cái G này, nó làm cái G của mình. Mình đẩy nó vô tí. Chỗ này chỉ bắt 3 con ốc ra. Chỗ này là con ốc ở bên ngoài. Máy này mình thay một cây gam nữa. Ok, xong nha các bạn. Đây các bạn thấy là con máy độ cứng. Ok, giờ mình đã nâng cấp cái SSD, thay ổ cứng khác cũng làm thao tác giống như vậy thôi.
cho cái máy Asus X45C này. Clip hôm nay mình tới đây thôi. Nếu mà các bạn có vấn đề gì cần hỏi hoặc là muốn thực hiện cái việc gì, có thể comment bên dưới. Xem video của mình thì cho mình một like nếu thấy hay, share và subscribe để có thể đón xem nhiều cái video clip hữu ích khác về IT. Cảm ơn các bạn, chào và hẹn gặp lại.